Hello anh em, lại là tôi, Sắp Game đây. Tháng 11 rồi anh em ơi, tháng mới, rất nhiều tựa game mới ra mắt và anh em thì chưa biết chơi game nào. Vậy thì hãy cùng Sắp Game đi tìm hiểu 10 tựa game đang hot, đang được tìm kiếm nhiều nhất với đủ thể loại game tha hồ lựa chọn nha. Ok, game là dễ, hãy để tôi giới thiệu game cho anh em. Còn hay giỏi như thế nào thì tùy anh em cảm nhận nha. Trước khi vào video thì mấy ông thả like cho tôi cái nào. Người Việt Nam không xem chùa, like và đăng ký kênh đi vì nó miễn phí mà. Giờ thì bắt đầu video thế nào. Đầu tiên là một tựa game thuộc thể loại nhập vai chiến lược xuất sắc, Dragon Hell Silent God. Game lấy bối cảnh giả tưởng nơi loài người sống chung với nhiều chủng tộc khác ở thế giới Adentyr. Đồ họa của game là một điểm cộng lớn với quang cảnh đa dạng, sinh động, trải dài từ đồng cỏ tới núi tuyết, từ hồ nước không bao giờ đóng băng tới thành trì trú phú của loài người. Tất cả đều được đội ngũ thiết kế chăm chút tới từng chi tiết nhỏ nhất để gia tăng tối đa tính chân thực cho trò chơi. Điểm cộng tiếp theo là hệ thống tạo hình với hơn 200 nhân vật với độ hoành tráng cực kỳ cao. Không chỉ các chiến binh mà gian boss mới thật sự là điểm thu hút lớn. Lối chơi của Dragon Hell Silent God tập trung vào tư duy và chiến thuật. Anh em phải thu thập các chiến binh khác nhau để xây dựng nên các đội hình. Mỗi đội chỉ có 5 slot nhưng có tới hơn 200 nhân vật, đúng là cần chọn lọc thật kỹ mới đưa ra được đội hình mạnh nhất. Và nếu anh em là một tín đồ của các tựa game nhập vai chiến thuật thì chắc chắn phải chơi ngay Dragon Hell Silent God. Cái tên tiếp theo là Silver and Blood, tựa game mới ra mắt bản thử nghiệm Closed Beta thuộc thể loại nhập vai đấu thẻ tướng. Với tạo hình có tâm hồn to tròn của các nhân vật, rất nhiều anh em phải đi du học bằng cách fake IP để tải về và trải nghiệm Silver and Blood. Điểm ấn tượng đầu tiên của Silver and Blood chính là phần đồ họa 3D đặc sắc, chi tiết và tỉ mỉ. Các nhân vật được thiết kế theo phong cách Gothic độc đáo cùng với chủng tộc Vampire, từ đó tạo ra những hình mẫu vô cùng đẹp mắt. Lối chơi của game Silver and Blood có phần vừa quen vừa lạ. Anh em sẽ sắp xếp đội hình vừa di chuyển vừa tấn công. Sau mỗi vòng đấu, có thể bổ sung thêm nhân vật giống nhau vào đội hình để tăng sao cho nhân vật đó. Cấp sao càng cao thì sát thương và chống chịu sẽ càng mạnh mẽ hơn. Như đã nói, hiện game vẫn còn ở trong giai đoạn Closed Beta nên số màn chơi sẽ bị giới hạn và sẽ được mở khóa thêm mỗi ngày. Anh em tham khảo nha. Nhắc tới game MOBA mobile thì những cái tên đình đám như Liên Quân, Tốc Chiến, Vương Giả Vinh Diệu chắc chắn anh em nào cũng đã từng chơi qua. Và mới đây là tựa game Arena of Fate. Bối cảnh ở trong game được lấy cảm hứng từ Record of Ragnarok. Anh em sẽ được chọn một nhân vật để tham gia vào một trận đấu 5 vs 5 trên đấu trường Vaygrid. Giống như các tựa game MOBA khác trên điện thoại hiện nay, trong game Arena of Fate, các nhân vật sẽ có 3 nút kỹ năng và 2 phép bổ trợ quen thuộc. Và dù được coi là tân binh trong dòng game MOBA, nhưng với đồ họa ổn định, không kém bất kỳ đàn anh nào đi trước, Arena of Fate mang tới trải nghiệm lối chơi và đồ họa vô cùng đặc sắc, không hề giống một tựa game mới ra mắt tí nào. Hơn nữa, game chỉ có duy nhất một máy chủ. Anh em có thể sử dụng mobile để thách đấu với người chơi PC và ngược lại. Nếu là một fan của dòng game MOBA thì không thể bỏ qua Arena of Fate. Tiếp tục là tựa game Knights of Greyfang, một tựa game thuộc thể loại nhập vai turn-based đánh theo lượt vô cùng thú vị. Bối cảnh game diễn ra tại vùng đất Eldritch với cuộc chiến giữa con người và lũ quái vật. Một trong những nhân vật chính ở trong game là Thoma đã sử dụng một loại máy đo máu độc nhất vô nhị có thể dùng thay thế HP và MP. Đây là một dạng tính năng chưa từng thấy ở bất kỳ tựa game nhập vai nào. Công dụng của loại máy này chính là làm thước đo, giúp nhân vật có thể kích hoạt các kỹ năng khát máu ở trong trận đánh theo lượt, đồng thời có thể nâng cấp các kỹ năng để tiến hóa những loại hình mới. Nếu là người yêu thích các thể loại game nhập vai chiến thuật đánh theo lượt thì đừng bỏ lỡ Knights of Greyfang nha. Cái tên tiếp theo, Soulland Divine Miracle, tựa game ra mắt tại Việt Nam với cái tên Tân Đấu La Đấu Thần Tái Lâm, là một game MMORPG 3D dựa trên thế giới Đấu La Đại Lục. Soulland Divine Miracle sở hữu đồ họa phong cách anime độc đáo, hiệu ứng chiến đấu vô cùng hoành tráng, chuẩn xác, đặc biệt là thể hiện được hết các đặc tính chiêu thức của từng loại võ hồn. Trong game, anh em sẽ tham gia vào cuộc chiến kịch tính giữa các hồn sư, hoàn thành các nhiệm vụ và tự rèn luyện. Ngoài ra, game cũng có nhiều hoạt động PvP cho các hồn sư giao lưu, chiến đấu với nhau. Là fans của Đấu La Đại Lục thì chắc chắn không thể bỏ qua tựa game này rồi. Cái tên thứ 6 là Super Color Tactics, một tựa game casual đơn giản nhưng lại vô cùng lôi cuốn. Trong game, anh em sẽ được chọn một trong 4 lớp nhân vật cơ bản. Mỗi lớp nhân vật đều có những kỹ năng đặc trưng riêng của mình. Anh em cần phải cân nhắc lựa chọn nhân vật sao cho phù hợp với lối chơi của mình, tránh tình trạng cày lại từ đầu. Về lối chơi, như đã nói là rất đơn giản. Nhân vật của anh em sẽ tự động di chuyển và tấn công về phía kẻ địch. Việc của anh em là sử dụng những lá bài kỹ năng để phụ trợ cho nhân vật. Tuy nhiên thì cũng cần đo đếm, tính toán sử dụng các lá bài một cách hiệu quả nhất. Game sở hữu đồ họa 3D đặc sắc, các nhân vật được thiết kế tạo hình theo phong cách chibi anime vô cùng đáng yêu. Không chỉ vậy, ngay cả các lá bài kỹ năng cũng được trau chuốt tỉ mỉ không kém. Nếu là người chơi yêu thích các thể loại game thẻ bài thì nhớ chơi thử Super Color Tactics nha. Và mời anh em đến với thế giới nhập vai giả tưởng phương Tây với cốt truyện hoành tráng của tựa game Last Ultima. Cốt truyện của game khá là đơn giản. Một thế giới đang đứng trước nguy cơ bị diệt vong bởi tên trùm Child Demon Dragon sắp thức tỉnh, và anh em là người được lựa chọn để giải cứu thế giới.
Game sở hữu đồ họa 3D thế hệ mới được thiết kế cực kỳ sống động với góc nhìn 360 độ thay đổi tự do. Nhịp lối chơi của game không có quá nhiều khác biệt và đều giống như những tựa game MMORPG, chỉ có điều là nhịp độ của game cực kỳ nhanh. Tới nỗi anh em chưa kịp cảm nhận gì thì đã xong game rồi ấy. Nếu là một người chơi thuộc thể loại cày và chiến đã từng chinh chiến đủ mọi loại game MMORPG thì Last Ultimate là một lựa chọn không tồi để trải nghiệm. Và chắc chắn không thể thiếu là siêu phẩm bóng đá 2024 miễn phí của Konami eFootball 2024. Lối chơi của eFootball 2024 được cải thiện rất rõ, có nghĩa là tất cả các khía cạnh về tấn công, phòng thủ và bắt bóng đều sẽ mượt hơn, hấp dẫn hơn. Ngoài ra, một tính năng mới được gọi là Booster đã được thêm vào phiên bản mới này. Hệ thống Booster mới ở trong eFootball cho phép anh em cải thiện hơn nữa kỹ năng của những cầu thủ đã được chọn. Và ngoài những câu lạc bộ nổi tiếng như Barcelona, MU, Bayern Munich, AC Milan, Inter Milan và các cường quốc bóng đá châu Âu khác, game cũng có cả các cầu thủ Việt Nam với những Quang Hải, Tiến Linh, Văn Hậu hay cả huấn luyện viên Park Hang-seo. Anh em cũng có thể tự tạo thương hiệu riêng cho đội bóng của mình. Trong eFootball cũng có nhiều sự kiện chung với lịch bóng đá ở trong thế giới thực, bao gồm Starter Event dành cho những người mới bắt đầu, cũng như các sự kiện nơi bạn có thể thi đấu với các đội từ các giải đấu cao cấp. Nếu là một fan của bóng đá thì nhất định phải chơi qua eFootball 2024. Tiếp tục với một tựa game nhập vai chặt chém cực đạ tay với tiết tấu hành động hack and slash nhanh, Myth: Gods of Asgard. Tựa game này có một hệ thống chiến đấu y hệt các tựa game nhập vai bắn súng ở trên PC với phong cách truyện tranh Mỹ. Trong Myth: Gods of Asgard, anh em được tham gia vào các cuộc chiến của các vị thần Bắc Âu, trở thành anh hùng giải cứu 7 vương quốc giống như phim Marvel vậy. Myth: Gods of Asgard sở hữu một nền đồ họa khá chất lượng với các nét vẽ mang đậm phong cách comic, đi kèm với đó là hệ ứng chiến đấu cháy nổ hoành tráng, nhiều màu sắc. Cốt truyện của game dựa trên những câu chuyện thần thoại hấp dẫn như Ida, Song of the Nibelungen, Beowulf, The Gospel of Loki, cùng với sự xuất hiện của các nhân vật mang tính biểu tượng như Valkyrie, Siegfried, Thor, Uller và Freya. Vậy nên, nếu anh em đang muốn tìm cho mình một tựa game giống Hades thì Myth: God of Asgard sẽ là một lựa chọn đáng để trải nghiệm. Và cuối cùng là một tựa game đến từ Hàn Quốc, The Legend of Mars. Đây là một tựa game nhập vai hành động RPG nhàn rỗi. Trong game, em sẽ vào vai một chiến binh bí ẩn đeo mặt nạ và đối đầu với các vị thần. Thế giới trong game là một nơi huyền bí và u ám với nền đen kỳ bí. Cùng với đó là những hiệu ứng bắt mắt như ánh sáng hy vọng dưới đáy vực thẳm. Tham gia vào The Legend of Mars, anh em sẽ được tham gia vào những trận chiến đấu gay cấn với 66 loại mặt nạ khác nhau. Mỗi mặt nạ sẽ có những kỹ năng độc đáo trên khắp thế giới. Và vì là một tựa game nhập vai hành động nên nhịp độ của game cũng khá nhanh, thích hợp cho những anh em luyện khả năng phản xạ tốt. Hiện anh em có thể tải game ở trên CH Play. Ok, và vừa rồi là 10 tựa game đang được tìm kiếm lên xu hướng nhiều nhất không chỉ ở Việt Nam mà còn cả làng game thế giới. Anh em yêu thích tựa game nào thì tải về để chơi thử nha. Link tải dưới phần bình luận. Chúc anh em chơi game vui vẻ. I be in my feelings, I'ma be fine.